chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Đạt Hasu. Thì đây là kênh YouTube chuyên chia sẻ về kinh nghiệm đi du học và cuộc sống tại Philippines. Và trong video đầu tiên của Đạt thì Đạt đã giới thiệu với các bạn những thông tin cơ bản về việc đi du học của Đạt tại Philippines. Và nếu đây là lần đầu tiên các bạn biết tới kênh YouTube của mình thì Đạt sẽ để đường link của video ở đây để các bạn không bị bỏ lỡ bất cứ thông tin nào. Trong video ngày hôm nay thì Đạt sẽ giới thiệu với các bạn những đặc điểm thú vị trong văn hóa của người Philippines mà Đạt đã quan sát được trong suốt quá trình sinh sống và học tập tại đây. Và có một điểm lưu ý nhỏ, đó là trong video này Đạt sẽ làm phép so sánh để các bạn có thể dễ dàng hình dung hơn những đặc điểm chung cũng như là những đặc điểm riêng trong nền văn hóa của người Việt Nam và người Philippines. Và Đạt hoàn toàn không có ý chê bai hay là chế giễu gì hết, mà ngược lại Đạt cảm thấy vô cùng may mắn khi có được cái cơ hội để mà trải nghiệm nhiều nền văn hóa khác nhau, và Đạt vô cùng trân trọng điều đó. Và không để các bạn đợi chờ lâu nữa, let's go! Có thể nói là cái điều gây ấn tượng sâu sắc nhất đối với Đạt về đất nước Philippines nó xuất phát từ yếu tố con người. Vì khi bắt đầu đi du học ở Philippines thì Đạt hoàn toàn không có bất cứ người thân nào hết. Và ban đầu thì Đạt cảm thấy rất là lo lắng, nhưng mà dần dần về sau thì Đạt mới nhận ra là người dân ở Philippines họ rất là hòa đồng và rất là hiếu khách, y chang người Việt Nam của mình vậy đó. Và Đạt học được ở họ cái cách sống giản dị và biết quý trọng những gì mình đang có. Lấy một cái ví dụ điển hình nhất, đó là khi mà Đạt đi vào trung tâm thương mại thì Đạt hay để ý cách mà người dân họ mặc đồ. Và nếu mà họ xác định rõ là họ chỉ cần vào đó ăn uống thôi thì họ sẽ chỉ cần mặc một cái áo thun với là một cái quần đùi, y chang như là họ mặc đồ ở nhà vậy đó, và hoàn toàn rất bình thường. Và đôi khi cái vẻ ngoài đó của họ khiến cho mình dễ bị hiểu lầm, tại vì Đạt có quen biết một vài thầy cô thì khi ban đầu gặp họ thì Đạt chỉ nghĩ họ là những người nội trợ bình thường thôi, nhưng mà sau đó mới biết là họ là thạc sĩ, họ là tiến sĩ, có người thì đất đai họ ruộng vườn cò bay thẳng cánh luôn. Cho nên là ông bà ta ngày xưa thường dạy là đừng có nhìn mặt mà bắt hình dong là đúng thiệt, tại vì nhìn sàn sàn thôi nhưng mà đụng vô là tiền không á. Có một đặc điểm nữa của người dân Philippines mà Đạt cảm thấy rất là thích, đó là họ sống rất là lạc quan. Có thể là gia cảnh của mỗi người sẽ mỗi khác, nhưng mà họ lúc nào cũng ca hát nhảy múa là hồn nhiên. Và Đạt cảm nhận được là họ rất là yêu cái công việc mà họ làm. Có thể là công việc đó nó không có mang lại cái thu nhập quá là cao, nhưng mà Đạt thấy được là họ rất là tâm huyết và cảm thấy rất là thỏa mãn với những gì mà họ đang làm. Ngoài ra thì trước giờ người dân Philippines họ vốn nổi tiếng với lại cái tính lịch sự của họ. Giống như là khi mà Đạt đi mua đồ ở những cái nơi công cộng thì những cái người bán hàng họ hay kêu Đạt là sir, hoặc là những người khách nữ thì họ sẽ kêu là ma'am, mặc dù là trên thực tế Đạt không có lớn họ nhiêu tuổi hết. Hoặc là có những lúc Đạt còn nhỏ tuổi hơn cái người bán hàng nữa, nhưng mà họ vẫn giữ cái lối giao tiếp đó. Và họ cũng sẽ sử dụng một vài cái từ trong tiếng Philippines để mà họ nói chuyện với mình. Giống như là trong tiếng Việt mình sẽ có cái từ anh hoặc là cái từ chị, thì trong tiếng Philippines họ cũng sẽ có từ kuya với là ate. Thì kuya nó sẽ thay thế cho từ anh, còn chữ ate nó sẽ thay thế cho từ chị. Và đặc biệt là họ cũng sẽ có hai cái từ kính ngữ mà bất cứ người dân Philippines nào cũng sử dụng, đó chính là từ po và từ oppo. Thì Đạt sẽ lấy ví dụ để các bạn dễ dàng hình dung hơn về cách sử dụng của hai cái từ này. Từ đầu tiên chính là từ po. Lấy ví dụ khi Đạt đi vào trong thang máy, nếu mà có một anh hoặc là một chú nào đó nhấn giùm Đạt cái số tầng thì Đạt sẽ nói là thank you. Nhưng mà nếu thank you thôi nó chỉ mang nghĩa là cảm ơn, và nó không có thật sự là thân thiện lắm. Cho nên là người dân Philippines họ sẽ nói là thank you po, là cái chữ po đó nó sẽ thay cho từ anh hoặc là từ chú, và cái câu của mình nó sẽ trở thành là cảm ơn anh hoặc là cảm ơn chú. Giống như trong tiếng Việt của mình cũng vậy, nếu mà mình chỉ nói là cảm ơn thì cái câu đó nghe nó hơi lạnh, cho nên là mình sẽ có cái từ anh và cái từ chú vào thì cái câu của mình nó sẽ nghe lịch sự hơn. Tiếp theo là từ oppo. Thì cái từ oppo này các bạn sẽ sử dụng nó khi mà chúng ta thể hiện cái sự đồng ý về một vấn đề nào đó đối với cái người lớn tuổi hơn chúng ta, chẳng hạn như là ông bà, cha mẹ, hoặc là một cái người mà các bạn chưa biết là họ có lớn tuổi hơn mình hay không, thì chúng ta vẫn có thể sử dụng cái từ này. Lấy ví dụ như là một bữa nào đó mà ba mẹ thấy cái mặt buồn quá thì ba mẹ hỏi là hết tiền rồi đúng không, thì mình sẽ trả lời là oppo, thì trả lời lịch sự để đảm bảo sẽ có tiền xài tiếp. Khi mà Đạt đi du học ở Philippines thì Đạt hay đi đến những cái nơi công cộng, chẳng hạn như là trung tâm thương mại, tàu điện ngầm với lại cửa hàng tiện lợi. Thì Đạt quan sát được một cái là mấy cái người bảo vệ ở đó thì họ sẽ có đeo một cái cây ở bên eo. Nhưng mà ở trong kênh này thì Đạt sẽ không có thể sử dụng cái từ cụ thể được, mà Đạt sẽ sử dụng cái từ thay thế là cái cây bảo vệ công lý. Ok, thì mỗi người bảo vệ họ sẽ có một cái cây bảo vệ công lý đó để mà trừ trường hợp sẽ xảy ra cướp bóc. Và
Nhưng mà rất là may trong suốt quá trình Đạt đi học ở đây thì Đạt chưa bao giờ phải chứng kiến cái cảnh tượng họ phải sử dụng cái cây đó hết. Nhưng mà khi các bạn đi du học hoặc là mình đi du lịch mà mình thấy được cái việc họ được trang bị những cái dụng cụ như vậy thì các bạn sẽ cũng thấy yên tâm hơn. Không biết có phải là ở bên Philippines họ có một cái tiêu chuẩn chung để tuyển bảo vệ hay không, nhưng mà Đạt quan sát được thấy là bảo vệ bên đó là ai cũng cao to bự con, nếu mà không cao thì ít nhất cũng phải bự con. Ở Việt Nam cái việc mà mình hắt xì hay là mình nhảy mũi á, thì nó rất là bình thường, và cái điều tối thiểu mà chúng ta có thể làm đó là mình sẽ quay sang một hướng khác. Nhưng mà ở đất nước Philippines thì họ sẽ làm thêm một cái bước extra nữa, đó là họ sẽ nói là excuse me. Thì do là trước giờ ở Việt Nam Đạt chưa có quen với lại cái văn hóa đó, cho nên là có một lần Đạt rủ bạn của Đạt qua nhà chơi thì không biết nói chuyện sao cái hắt xì một cái thì Đạt không có nói excuse me, cho nên là bị con nhỏ bạn á, nó nhắc là mỗi lần hắt xì là mình phải nói là excuse me thì nó mới lịch sự. Cho nên là nếu mà sau này các bạn đi du lịch hoặc là đi học ở bên Philippines thì nhớ lưu ý cái điều này nha. Trong văn hóa ăn uống của người Việt Nam mình nó sẽ có những cái điều cấm kỵ mà chúng ta cần phải lưu ý. Giống như là Đạt nhớ có một lần Đạt ăn cơm chung với gia đình thì Đạt lỡ bới cơm cho em họ của Đạt trước. Lúc đó mới bị má Đạt nhắc là lần sau cũng phải bới cơm cho người lớn trước rồi mới tới người nhỏ. Thì Đạt mới hỏi ủa sao vậy má? Thì má Đạt mới nói là nếu mà con bới cơm cho cái người nhỏ trước á thì cái người con bới cơm cho họ sẽ bị tổn thọ. Thì Đạt mới nói thì vậy luôn hả má? Trong văn hóa của người Philippines họ cũng có một cái niềm tin mà Đạt thấy nó rất là lạ, trong văn hóa của người Việt Nam mình nó không có, đó là khi chúng ta ăn chung với nhau trên một bàn thì nếu mà vẫn còn người đang ăn, chúng ta không được dọn dẹp đồ ăn mà phải để cho cái người đã ăn xong thì chúng ta mới dọn. Thì Đạt cũng có thắc mắc với lại thầy cô với lại những cái đứa bạn chung của Đạt á, thì Đạt hỏi ủa sao mình phải làm gì vậy? Thì họ mới nói với Đạt là nếu mà mình dọn đồ ăn mà còn người đang ăn á, thì cái người mà đang ăn á, họ sẽ khó lập gia đình. Thì Đạt không biết cái điều đó có thật hay không, nhưng mà cái đó là cái mà Đạt thấy rất là thú vị. Khi mà nói đến những cái hoạt động trong đời sống của người Philippines thì Đạt nhớ ngay liền cái hoạt động mà ngay cả người Việt Nam mình và người Philippines đều rất là thích, đó chính là hát karaoke. Cũng giống như người Việt Nam mình vậy đó, cái việc mà hát karaoke nó giống như là một cái hoạt động quốc dân của người Philippines luôn. Và đã để ý được là người Philippines họ rất là thích hát ca nhảy múa, và mặc dù là cái việc hát karaoke hiện nay nó trở nên rất là hiện đại rồi, giống như ở Việt Nam mình thì mỗi nhà sẽ có một cái loa kẹo kéo, chỉ cần có cái loa kẹo kéo kéo ra ngoài là họ hát tới sáng luôn. Và người Philippines họ cũng sẽ có những cái loa kẹo kéo như vậy, nhưng mà để ý là cũng còn rất là nhiều nhà họ sẽ giữ cái bộ âm ly cũ và họ sẽ hát bằng cách truyền thống đó. Có thể nói đây là cái điều Đạt ước gì ở Việt Nam mình cũng sẽ có, đó chính là những cái lúc mà thời tiết xấu, chẳng hạn như là mưa, bão, thì để bảo đảm cho sự an toàn của cả giáo viên và học sinh thì sẽ có một người bên phía chính phủ họ đăng một cái bài viết ở trên Twitter báo là Walang pasok, có nghĩa là vào cái ngày hôm đó thì học sinh sẽ không cần phải đến trường. Thì lúc mà Đạt mới qua bên Philippines Đạt chưa có biết đến cái vụ này, cho nên là có mấy bữa đi lên tới trường luôn rồi thì mới thấy là sao trường không có ai hết trơn vậy, rồi bảo vệ cũng không có cho vô luôn. Thì lúc đó Đạt mới nhắn tin cho bạn, thì tụi bạn Đạt mới nói giải thích là và cái ngày hôm nay thì mày sẽ không còn phải đến trường tại vì nhà trường cho nghỉ. Thì Đạt thấy cái điều này nó cũng là một cái điều rất là thú vị và nó mang cái tính nhân văn rất là cao. Vậy Đạt vừa mới chia sẻ xong với các bạn một vài đặc điểm thú vị trong văn hóa của người Philippines mà Đạt đã quan sát được khi Đạt đi du học tại đây, và còn rất là nhiều những điều thú vị khác nữa. Nhưng mà do thời lượng của video này nó cũng khá là dài rồi, cho nên Đạt xin phép hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Và nếu các bạn cảm thấy thích video này, các bạn có thể cho Đạt một like, share và đăng ký kênh để Đạt có thêm động lực để làm nhiều video hơn nữa. Và nếu các bạn có bất cứ thắc mắc nào, các bạn có thể để bên dưới phần bình luận để Đạt có thể giúp các bạn giải đáp. Và rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.